Hỏi thế gian tình là gì, sao làm cho con người ta đau khổ? Em à, có bao giờ em tự hỏi là tại sao mình lại quen nhau, mình bên nhau? Có những vui buồn, có những kỷ niệm, vui có, lẫn buồn có, rồi mình lại xa nhau. Em nghĩ như vậy là có phải là do duyên phận hay không? Thật sự em cũng không hiểu được tại sao mình bên nhau, mình yêu nhau rồi lại phải xa nhau. Những con đường đầy hoa, những ánh vàng đầy nắng, khi bên em tung tăng, được nắm tay em, đi bên em, được thấy ánh mắt, được thấy nụ cười, được nghe giọng nói của em cũng là con đường ấm lòng. Những hàng cây xào xạc khi đi ngang qua, anh lại nhớ những hàng ghế đá, những góc phố rêu xanh, anh cũng nhớ khi mà khoảng cả một bầu trời yên tĩnh, anh lại thấy tĩnh lặng nhiều hơn. Anh lại vì nhớ về tất cả, nhớ về những kỷ niệm, những lúc bên nhau, và anh nhớ về em nữa. Tại sao những lúc khi nhớ về em, anh lại nhớ tiếng nói, anh lại nhớ giọng cười, anh lại nhớ những lúc khi em thúc thích đương anh, anh lại nhớ cái nét hồn nhiên của em, nụ cười vui tươi, chỉ biết tìm quên vào những lúc anh long lanh, cho anh uống một lần để được say đến bất cần, cử chỉ dịu dàng cho anh không một lần khi bên anh cho nhẹ vơi đi nỗi lòng. Trời anh đã ra vờ mạnh mẽ với anh, bầu trời đó là tất cả. Có bao giờ em tự nghĩ lại khi bên nhau mình vui vẻ như thế nào hay không? Có bao giờ em nhớ lại là khi bên anh em có cảm thấy được vui vẻ hay không? Xin đừng ai cắt đứt tình yêu lúc này. Xin đừng ai nhắc về em nữa. Tại sao chỉ cần em nói với em, nói đến một cái tên thân quen, chỉ biết ngồi đây nhớ về em, nhớ về những tháng ngày, về những kỷ niệm mình đã bên nhau, mình đã từng vui vẻ và mình đã từng cố gắng. Em à,